Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay chứng kiến cuộc đụng độ hiếm hoi của điện ảnh Việt khi 5 bộ phim gồm Trùm Sò, Đại tiệc trăng máu 8, Heo Năm Móng, Phí Phong, Quỷ máu rừng thiêng và Anh hùng đồng loạt ra rạp. Tưởng chừng màn đổ bộ này sẽ tạo nên cú hích cho doanh thu phòng vé nội địa, nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Thị trường bị chia nhỏ khán giả, kéo theo cục diện đường đua phân hóa rõ rệt. Nếu một vài phim tận dụng tốt thời điểm để bứt phá, phần còn lại lại rơi vào tình thế hụt hơi, chật vật tìm cách hòa vốn giữa cuộc cạnh tranh khốc liệt. Tính đến ngày 4 tháng 5, đường đua phim Việt dịp lễ đã có kết quả. Phí Phong. Trong bối cảnh cạnh tranh khốc liệt, chiến lược phát hành sớm gần như trở thành yếu tố quyết định thành bại của mỗi dự án. Phí Phong, Quỷ máu rừng thiêng là trường hợp tiêu biểu khi chủ động ra rạp từ ngày 16 tháng 4, đi trước làn sóng phim lễ để độc chiếm thị trường trong giai đoạn chưa có nhiều đối thủ. Nhờ khoảng thời gian vàng này, bộ phim không chỉ tích lũy doanh thu ổn định mà còn kịp tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ trước khi cuộc đua thực sự bắt đầu. Tính đến hiện tại, phim đã cán mốc gần 185 tỷ đồng, bỏ xa phần còn lại và gần như nắm chắc cơ hội gia nhập câu lạc bộ 200 tỷ. Bên cạnh lợi thế thời điểm, tác phẩm còn ghi điểm nhờ dàn diễn viên thực lực gồm Kiều Minh Tuấn, Diệp Bảo Ngọc, Lan Phương, Đoàn Minh Anh. Phim theo đuổi concept kinh dị, pha yếu tố tâm linh rừng thiêng, khai thác nỗi sợ mang màu sắc bản địa ở vùng núi Tây Bắc. Bối cảnh chủ yếu diễn ra giữa không gian núi rừng hoang sơ, u ám và những nghi lễ cổ xưa và lời nguyền máu me đan xen tạo nên một thế giới vừa huyền bí, vừa ngột ngạt. Heo Năm Móng. Ngay phía sau, Heo Năm Móng hiện đạt 100 tỷ đồng và được dự đoán có thể chạm mốc 150 tỷ khi vẫn duy trì nhịp bán vé ổn định qua từng ngày. Ngay từ ban đầu, tác phẩm đã thu hút khán giả khi là mảnh ghép thứ 3 trong vũ trụ linh dị, dân gian. Sau thành công của Quỷ Cẩu và Linh Miêu, phim lấy cảm hứng từ câu chuyện dân gian miền Tây về loài heo có 5 móng, hay còn gọi là heo ngũ trảo, vốn bị xem là điểm dữ, thậm chí quỷ nhập hoặc đầu thai. Từ chất liệu này, ekip phát triển thành một câu chuyện nhuốm màu tâm linh, kết hợp giữa yếu tố kinh dị và đời sống thôn quê, tạo nên không khí vừa gần gũi, vừa rợn người. Một điểm cộng lớn khác nằm ở dàn diễn viên, đặc biệt là sự góp mặt của Trần Ngọc Vàng, sao trẻ đang lên của màn ảnh Việt. Với Heo Năm Móng, nam diễn viên có bước chuyển mình rõ rệt khi rũ bỏ hình tượng hiền lành trước đó để thử sức với dạng vai yêu cầu nhiều lớp cảm xúc, gai góc hơn. Anh hùng. Phim Anh hùng từng được kỳ vọng sẽ ăn nên làm ra tại các cụm rạp khi được lựa chọn đề tài gia đình, vốn là thể loại dễ chạm đến cảm xúc số đông. Sự góp mặt của Thái Hòa cũng được xem là bảo chứng về mặt diễn xuất. Tuy nhiên, dù nhận về nhiều phản hồi tích cực về nội dung, phim lại không tạo được hiệu ứng chuyển miệng đủ lớn để chuyển hóa thành doanh thu. Sau nhiều ngày công chiếu, tác phẩm mới chỉ dừng ở mức gần 40 tỷ đồng, con số khá khiêm tốn so với kỳ vọng ban đầu. Đại tiệc trăng máu 8. Ở chiều ngược lại, Đại tiệc trăng máu 8 lại là vấn đề nằm ở chính cách tiếp cận khán giả. Bộ phim khởi đầu không tệ, với lượng vé đặt trước tương đối khả quan, nhưng nhanh chóng hụt hơi khi ra rạp chính thức. Phong cách hài mang tính châm biếm, nhiều lớp ẩn dụ của đạo diễn Phan Gia Nhật Linh được đánh giá là khá kén người xem, không hợp gu số đông khán giả đại chúng. 30 phút đầu rối ren, pha trộn thể loại như một nồi lẩu thập cẩm, khiến nhiều khán giả cảm thấy khó hiểu và không thể tập trung được mạch truyện chính. Bên cạnh đó, việc không giữ được suất chiếu đẹp cũng khiến phim dần bị đẩy xuống các khung giờ bất lợi, hiện chỉ thu về 30 tỷ đồng và xếp áp chót. Trùm Sò. Đội sổ đường đua là Trùm Sò cũng là trường hợp đáng tiếc nhất của mùa phim lễ. Dù ekip, đặc biệt là vợ chồng đạo diễn Đức Thịnh, Thanh Thúy đã rất nỗ lực quảng bá thông qua các hoạt động Cinetour và tương tác trực tiếp với khán giả, hiệu ứng phòng vé vẫn không có nhiều cải thiện. Phim mang màu sắc hài dân gian và nhận được nhiều đánh giá tích cực từ khán giả, nhưng lại không đủ khác biệt để cạnh tranh trong bối cảnh thị trường quá đông đúc. Thế nên số suất chiếu quá ít ỏi và vào những khung giờ khó có người xem đã khiến bộ phim rơi vào cảnh bất lợi. Tính đến ngày 4 tháng 5, doanh thu chỉ dừng ở khoảng 15 tỷ đồng, xếp cuối trong số 5 phim ra rạp cùng thời điểm. Phí Phong và Heo Năm Móng liên tục cạnh tranh vị trí dẫn đầu doanh thu, trong khi nhiều phim khác dần hụt hơi về suất chiếu. Sự trỗi dậy mạnh mẽ này không chỉ đến từ chất lượng bộ phim mà còn nhờ một chiến lược thao túng tâm lý đám đông cực hiệu quả, FOMO văn hóa. Trên các nền tảng mạng xã hội, dân tình dần dần bóc tách từng chi tiết ẩn mang tính tâm linh trong phim, từ cách đặt bàn thờ, ý nghĩa của bát huyết tươi Phí Phong cho đến nguồn gốc rợn gáy đằng sau cái móng thứ 5 dị dạng của heo thành tinh. Người xem không chỉ đi xem phim mà còn tham gia vào một trò chơi giải mã mang tính cộng đồng. Hơn thế nữa, Gen Z ngày nay có một khát khao mãnh liệt trong việc khám phá và giải mã văn hóa cội nguồn. Họ thích thú khi thấy những phong tục tập quán của các vùng miền, những chất liệu dân gian được đưa lên màn ảnh rộng bằng một lăng kính ma mị, tăm tối nhưng đầy tính nghệ thuật. Nắm thóp được insight khán giả, các nhà làm phim Việt đã biến rạp chiếu thành những chuyến du lịch tâm linh giá rẻ, nhưng trải nghiệm thì kích thích mọi giác quan. Đây là điểm mà dòng phim này đang tận dụng rất hiệu quả. Sẽ là thiếu sót nếu bỏ qua bước tiến rõ rệt về mặt kỹ thuật của các dự án gần đây. Ở công thức trăm tỷ này, khi xương sống cốt truyện còn yếu, thì phần da thịt, tức hình ảnh và âm thanh lại làm quá xuất sắc nhiệm vụ thu hút người xem.
So với trước, các nhà làm phim đã mạnh tay hơn trong việc đầu tư vào hình ảnh, bối cảnh và âm thanh. Khán giả móc hầu bao ra rạp không chỉ để tìm cảm giác mạnh mà còn để thỏa mãn nhãn quan trước cảnh núi rừng kỳ vĩ, những ngôi làng ẩn khuất trong sương mù đặc quánh hay sự đầu tư chỉn chu vào chất liệu văn hóa gốc. Các bộ phim đã dựng nên một bầu không khí u tối cực kỳ điện ảnh, thiết kế âm thanh cũng đóng vai trò quan trọng. Không chỉ hỗ trợ mà còn trực tiếp dẫn dắt cảm xúc người xem, khuếch đại cảm giác căng thẳng và bất an. Chính lớp giao diện cinematic này đã giúp trải nghiệm tại rạp trở nên thuyết phục hơn, đồng thời nâng mặt bằng sản xuất của phim Việt lên một bước rõ rệt. Khán giả đến rạp không chỉ để xem một câu chuyện mà còn để cảm một không gian được dàn dựng kỹ lưỡng bằng hình ảnh và âm thanh. Tuy vậy, khi phần hình ảnh và âm thanh đi nhanh, phần kịch bản đôi lúc vẫn chưa theo kịp. Một số chi tiết còn thiếu độ chín chắn, nhưng trong nhiều trường hợp, trải nghiệm nghe nhìn đủ tốt để giữ chân khán giả và làm mờ đi những điểm chưa trọn vẹn. Dẫu vậy, miếng bánh ngon đến đâu rồi cũng sẽ bị chia nhỏ. Nhìn lại thị trường rạp Việt vài năm qua, không khó để thấy nhiều trào lưu phim từng bùng lên rất nhanh rồi cũng nhanh chóng hạ nhiệt. Mỗi khi một công thức ăn khách được chứng minh, hàng loạt dự án tương tự lại xuất hiện. Thành công lớn của mùa lễ vừa rồi tất nhiên sẽ kéo theo làn sóng phim kinh dị dân gian trong thời gian tới, nhưng đó cũng là con dao hai lưỡi, tiềm ẩn không ít rủi ro. Với kinh dị dân gian, rủi ro không chỉ nằm ở số lượng mà nằm ở cách khai thác. Nếu các dự án chỉ dừng ở việc tận dụng yếu tố tâm linh như một lớp vỏ, lặp lại motif và thiếu đầu tư vào kịch bản, khán giả sẽ sớm nhận ra. Suy cho cùng, linh hồn của một tác phẩm kinh dị dân gian xuất sắc phải bắt nguồn từ sự tôn trọng văn hóa, chiều sâu trong cách kể và một cấu trúc đủ chặt chẽ. Khi những yếu tố này không còn đảm bảo, lợi thế hiện tại rất dễ trở thành điểm yếu. Không thể phủ nhận được rằng tâm linh bản địa đang làm quá tốt vai trò của một hệ tư tưởng hái ra tiền, giúp phim Việt lội ngược dòng, bùng nổ doanh thu và đánh bật các bom tấn ngoại nhập để làm chủ rạp chiếu. Nhưng để đi đường dài, câu hỏi không còn là khai thác bao nhiêu mà là khai thác như thế nào.